Sáng nay Thư với Phương đi khám bệnh xã hội. Bệnh tình dục. Thư nghĩ bởi vì Thư là lesbian, đồng tính nữ, thế nên đây là một cái giới mà an toàn nhất rồi. Không, nghĩa là cái xác suất mắc bệnh của mình nó thấp hơn. Rất ít khi có triệu chứng, gần như không có triệu chứng mà cũng không nghĩ là mình đang trong tình trạng nguy hiểm hay gì cả. Cho đến khi Phương tâm sự là Phương có kiểm tra hàng năm ha. Hàng năm, ít nhất là hàng năm mình nên sống có trách nhiệm. Ok. Em có quan điểm rất là mạnh mẽ về cái vấn đề là mình phải bảo vệ bản thân và mình bảo vệ cái người yêu thương của mình. Đúng không? Lúc đấy bạn bè xung quanh là Phương và Hùng Anh cũng bảo là em cũng muốn đi khám và em cũng đi cùng đi cho vui, cảm thấy nó đỡ ngại hơn, rồi cảm thấy thoải mái hơn, cảm thấy như mình không cảm thấy đỡ sợ hơn, cảm thấy đỡ xấu hổ hơn. Tôi nghĩ Thư may mắn cái phần đó. Khi mà mình tới phòng khám vậy, bác sĩ hay là y tá người ta nhìn thấy mình nó là ok, tôn trọng. Tại vì sao bao nhiêu người ở ngoài kia là không chịu đi khám vì người ta nghĩ là I'm fine, nghĩ là tôi không sao hết, không việc gì phải khám hết, bối ra ma, quét nhà ra rác. Đó là cái quan niệm nó rất là sai lầm, kể cả trong bất cứ giới tính nào đi nữa, kể cả trong bất cứ con người nào đi nữa. Nhưng mà khám thì mình khám cái gì? Ở đây là cái kết quả, hai cái tờ kết quả của Phương và chị Thư. Thì khi mà mình vào phòng khám thì bác sĩ hỏi là em muốn khám cái gì, em có cái biểu hiện gì hay chưa. Nhưng mọi người đừng có ngại. Thường thì vô tới phòng khám hay vô tới gặp bác sĩ, em muốn khám tổng quát 1 năm hay 6 tháng rồi là em cũng chưa khám bệnh, em muốn biết sức khỏe của em như thế nào, em muốn biết sức khỏe tình dục của em như thế nào. Hôm nay Thư và Phương khám ở một bệnh viện, một cái phòng khám tư mà chuyên khám các bệnh xã hội, khám và điều trị các bệnh xã hội, cũng như là khám cho LGBTQ+ ở quận 5, tên là phòng khám đa khoa Garland ở 119 Trần Bình Trọng. Mọi người có thể thử. Thư thích phòng khám này. Mọi người mình cảm thấy không ai nhìn mình từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên. Nhất là ba đứa đều rất queer đi vào. Như chị Thư chị khám là STD, bệnh xã hội và HIV. Là hai cái xét nghiệm riêng. Còn của em là em khám cũng vậy, cũng là thử máu và thử nước tiểu và thử sinh huyết. Thì có mấy cái giống y hệt như của chị Thư, nhưng mà nó sẽ khám thêm là cái bạch cầu ở trong máu của mình, hoặc là nó khám chức năng gan, chức năng thận. Bệnh tình dục tức là mình phải quan hệ tình dục thì nó mới lây. Còn viêm gan B là bệnh lây nhiễm qua đường sinh hoạt, tức là trong sinh hoạt hàng ngày mình ăn chung, uống chung, hay là mình hôn cũng có thể lây cho cái người bạn đời của mình. Vì nếu mà không làm như vậy thì chị cũng sợ, hiểu không? Chị không bao giờ lỡ mà em bị xong rồi còn lây cho người khác. Nhưng mà em rất cẩn thận đấy, em rất có trách nhiệm này. Chị còn chưa làm mấy cái đó. Bà sao bà kỳ vậy? Cũng phải làm đi chứ. Chắc phải làm ha. Vì sức khỏe của mình mà. Thư nghĩ mọi người đừng nên chủ quan như Thư ha. Thư nghĩ nên cẩn thận như Phương là tốt nhất. Bạn có một bạn có cái thắc mắc hoặc là có một cái góp ý là khi mà mình đã có trách nhiệm thì mình phải có trách nhiệm hoàn toàn 100%. Theo như bạn đó là mình nên khám sức khỏe kể cả trước khi mình lần đầu tiên mình quan hệ và sau khi lần đầu tiên mình quan hệ. Sau 1 tiếng thì bệnh viện sẽ trả kết quả. Bọn mình quay lại, cả 3 đứa may mắn là đều được báo là bình thường, tất cả mọi thứ đều bình thường, không bị nhiễm
bệnh gì cả. Tuy nhiên là Thư có một người bạn cũng tuần trước cũng đi khám giống hệt như Thư, và cũng đi khám lần đầu tiên. Mình nghĩ là mình rất là không có vấn đề gì cả. Nhưng mà đi khám để phòng ấy, bạn ấy Thư nghĩ vẫn rất là may mắn, bởi vì bạn ấy nhiễm một loại bệnh tình dục, gọi là một loại nấm tên là chlamydia. Loại nấm này rất là bình thường, rất là phổ biến cho những người quan hệ tình dục. Bạn ấy nói là sau khi mà biết là bạn ấy bị loại nấm này thì bạn ấy chỉ phải uống 2 viên thuốc, mỗi viên 50.000, 2 viên 100.000. Sau khi mà ăn no uống 2 loại viên thuốc này và loại nấm này sẽ hết, sẽ chữa hết. Và cái việc tiếp theo bạn ấy làm là báo với bạn gái và những người mình đã quan hệ để họ biết và họ đi khám và họ chữa cùng một lúc thì là tốt nhất. Nhưng mà đây là loại nấm và loại bệnh tình dục dễ chữa nhất và phổ biến nhất. Thế nên là cũng rất là may mắn ở cái phần đó. Chứ nếu không mà phát hiện cái bệnh gì khác là mệt. Rất là mệt. Cái cảm giác đầu tiên mà bạn ý cảm thấy khi mà bác sĩ nói là bạn ấy bị nhiễm loại nấm này là cảm thấy lo lắng và xấu hổ. Nhưng mà khi mà bác sĩ nói đây là loại nấm nhẹ nhất rồi trong các loại bệnh tình dục thì bình thường, giống như người ta bị ghẻ vậy. Bị ghẻ cũng không bình thường à? Bị ghẻ cũng bình thường mà. Thế hả? Nhưng mà thì có báo cho bạn gái, nhưng mà cũng vẫn thấy xấu hổ. Thư nghĩ chắc chỉ bạn ấy cũng nói là cũng chỉ xấu hổ trong vài tiếng thôi, rồi sau đó càng tìm hiểu thì lại càng thấy không sao cả, không có vấn đề gì cả, nhất là lại càng cảm thấy yên tâm hơn sau này. Và cái việc đi khám định kỳ lại cả là một thứ nó làm cho cái việc đi khám định kỳ của mình nó trở nên nó có ý nghĩa rất là nhiều. Khi mà mình biết là nếu mà mình không khám, tự nhiên mình biết là sao mình biết có cái bệnh đó, rồi làm sao mình chữa. Lúc đó là nhiều khi mà nó nặng rồi, nhiều khi mình không phải uống 2 viên thuốc đâu, nhiều khi mình uống 20 viên thuốc rồi. Không phải là tất cả những cái bệnh của mình hay là những cái virus vi khuẩn mà mình nhiễm phải nó sẽ có những cái bệnh lý nó rõ ràng, mà chỉ khi nào bác sĩ có những cái xét nghiệm trong máu, trong nước tiểu, trong sinh dịch của mình thì người ta mới có thể tìm ra được cái bệnh hoặc là cái virus hoặc là cái vi khuẩn. Nên là không thể nào các bạn nói là tôi cảm thấy là ổn, tôi không sao, không có một cái gì nó hiện ra hết thì là không có bệnh, là không có, mình phải đi khám bệnh. Thật ra thì bây giờ bảo phòng chống mà không quan hệ tình dục thì nó không thực tế. Thế nên cái việc phòng bệnh còn hơn chữa bệnh, nó là cái đầu tiên chúng ta phải làm. Cái việc thứ hai mình phải làm là mình quan hệ an toàn hơn. Còn quan hệ an toàn trong đồng tính nữ là sẽ là những cái gì thì có thể trong những tập sau bọn mình sẽ nói rõ hơn. Bọn mình cũng cần phải tìm hiểu nữa, bởi vì đây là một cái khái niệm rất là mới cho giới đồng tính nữ của bọn mình. Mọi người nhớ ấn nút subscribe bên dưới để theo dõi xem các những video mới nhất của bọn mình. Subscribe. Em không biết góc là này nó ha? bên này hay cái này chứ. Góc nào, nói chung là nó là nút màu đỏ to nhất. Đấy. Cảm ơn các bạn. Thank you. Bye bye. Tofu à? Tofu.